Miss Tourism Việt Nam là cuộc thi nhan sắc với mục đích quảng bá du lịch Việt Nam với bạn bè thế giới, được tổ chức nhằm thúc đẩy sự phát triển của ngành du lịch Việt. Một cuộc hội tụ các cô gái trên khắp mọi miền của đất nước, thể hiện nhân cách, trí tuệ và tài năng. Năm 2017, cuộc thi Miss Tourism Việt Nam được tổ chức thành công tại thành phố Hồ Chí Minh bởi công ty trách nhiệm hữu hạn truyền thông Tấm và Cám. Đỗ Trần Khánh Ngân xuất sắc đăng quang Miss Tourism Việt Nam mùa đầu tiên và tiếp tục xuất sắc để tỏa sáng tại cuộc thi Miss Globe năm 2017 và là một gương mặt ấn tượng trở thành đại sứ của các lễ hội và sự kiện du lịch. Uy tín, đẳng cấp, chuyên nghiệp, tất cả mang đến thành công của Miss Tourism Việt Nam. Với chủ đề Thanh âm trái đất, Sound of the Earth, trân trọng và tôn vinh những di sản của nhân loại, giữ gìn màu xanh tươi đẹp của thiên nhiên. Năm 2020, cuộc hội ngộ đỉnh cao của nhân cách, trí tuệ và tài năng đã quay trở lại. Vòng chung kết cuộc thi Miss Tourism Việt Nam 2020 sẽ diễn ra từ ngày 18 tháng 11 đến ngày 30 tháng 11 năm 2020 tại Đắk Nông, vùng cao nguyên xinh đẹp, hiền hòa và giàu tiềm năng, sẽ chào đón những bông hoa xinh tươi từ khắp đất nước hội tụ trong mùa thứ hai của Miss Tourism Việt Nam. Đó là ai trong số các bạn? Ai sẽ là người đẹp truyền cảm hứng? Ai sẽ là người đẹp đội lên mình chiếc vương miện danh giá và đại diện cùng tổ chức Miss Tourism Việt Nam phát triển và thúc đẩy ngành du lịch của đất nước? Cô gái nào sẽ xuất sắc tỏa sáng, trở thành Miss Tourism Việt Nam năm 2020? Chúng ta hãy cùng chờ đón.
Miss Tourism Vietnam is a beauty contest run with the purpose of marketing Vietnamese tourism, enabling the development of the industry. The contest that attracts many women across Vietnam who can express their personalities, beauty, and talents. In 2017, Miss Tourism Vietnam was successfully held by Tấm và Cám Media Limited Liability Company in Ho Chi Minh City. Đỗ Trần Khánh Ngân was crowned in the first season of Miss Tourism Vietnam contest and continued to shine at Miss Globe 2017. She is an inspirational ambassador of travel and tourism events and festivals. Honesty, class, and professional are the factors that help Miss Tourism Vietnam reap such success. With the theme, Salt of the Earth, we will show our respects to humankind's legacy and honor the protection and preservation of Mother Nature. In 2020, the great contest between personalities, minds, and talents has returned. From November the 18th, 2020 to November the 30th, 2020, the final round will be taking place at Đắk Nông, a beautiful and potential highland region where welcomes flower-like women across the country to compete in Miss Tourism Vietnam Season 2. Who is going to be the next inspirational beauty that will earn the crown? Who will become the face of Miss Tourism Vietnam to support the growth of the country's tourism? Who will shine and become Miss Tourism Vietnam 2020? Let's hold our breath and wait.